Xin chào tất cả các bạn, hôm nay tôi sẽ giới thiệu với các bạn về một máy Panasonic có model cũng rất hiếm, đó chính là NVCF1. Diện mạo bên ngoài của máy được thiết kế với mặt nhôm sáng, đơn giản và sang trọng. Máy này có hai hộp băng, hộp bên trái đó chính là VHSC và hộp bên phải đó chính là VHS. Những đầu video có hai hộp băng thường gặp là của Sony hoặc là JVC, thường là một bên là HI8, một bên VHS, một bên DV VHS hoặc là một bên là DVD với VHS. Còn cái model Panasonic này đó là một bên VHSC và một bên là VHS. Cái model này cực kỳ hiếm. Model này có chức năng dựng phim đơn giản, phần VHS vừa phát lại và vừa ghi, còn phần VHSC này chỉ có phát lại mà thôi. Vào thập niên 90, khi mà những máy quay VHSC cầm tay trở nên thịnh hành, rất nhiều gia đình đã sử dụng máy quay để ghi lại tư liệu được lưu trữ ở dạng băng VHSC nhỏ như vậy. Tuy nhiên trong lúc quay phim sẽ phát sinh những khoảnh khắc chuyển cảnh không mong muốn, cũng như là những cái băng nhỏ này rất khó để phát lại trên những đầu VHS thông thường mà không có kèm theo adapter. Do đó họ đã thiết kế ra máy NVCF1 này có chức năng là cắt những đoạn phim từ cuốn băng VHSC nhỏ và ghi lại vào cuốn băng VHS lớn. Thì theo cách thông thường thì phải sử dụng đến hai đầu chuyên dụng để thực hiện chức năng này. Tuy nhiên ở đây chúng ta có thể sử dụng một cái máy này duy nhất để thực hiện cắt dán phim với những chức năng đơn giản. Do máy này thiết kế ra chỉ phục vụ tính năng cắt dán phim, cho nên là họ sẽ bỏ đi những tính năng không cần thiết ở những đầu khác, chẳng hạn như là chức năng timer, hẹn giờ, tuner, RF vân vân. Ở đây chúng ta thấy là mỗi bên học băng này sẽ có hai phần điều khiển vận hành thao tác băng cơ bản, một cho VHSC và một cho VHS. Đây chính là các nút thao tác vận hành băng dành cho phần VHSC, phần nút play nè, hai nút tua băng, nút tạm dừng, nút stop, nút monitor. Ở đây có hai nút tracking. Và phần VHSC này chỉ có chức năng phát lại mà thôi, không có chức năng ghi. Và đây chính là các nút chức năng dùng để thao tác vận hành băng cho phần VHS Store. Đối với phần VHS này thì có cả chức năng ghi băng. Các nút thao tác vận hành băng này thuộc dạng là nút trong, có đèn màu giống như là ở những cái đầu chuyên dụng vậy, rất đẹp. Ở đây có vài công tắc dùng để thiết lập các mode khi dựng phim, chẳng hạn như là công tắc dùng để chọn trộn âm thanh Normal Hi-Fi, rồi công tắc dùng để kích hoạt tính năng là cắt tiếng gió khi dựng phim. Ở đây chính là công tắc dùng để chọn loại video là Edit, Normal và Rentone. Phía trước máy có cái jack cắm AV, chúng ta có thể là cấp nguồn video in vào để ghi băng, và cái jack cắm này đều được mạ vàng để đảm bảo chất lượng của tín hiệu. Đây chính là bảng điều khiển dựng phim. Ở đây sử dụng màn hình LCD, có hai đồng hồ. Đồng hồ bên trái này đó chính là phần player VHSC, và phần bên phải này đó chính là đồng hồ cho phần recorder VHS. Ở đây có một vài nút dùng để thực hiện chức năng dựng phim. Đây chính là nút program. Máy này có thể hỗ trợ đến 4 đoạn cắt dán phim. Ở đây chính là địa chỉ mà chúng ta set, đó chính là cái điểm bắt đầu cắt. Đây chính là địa điểm kết thúc cắt. Đây chính là nút Edit Start Stop. Đây có một nút dùng để chọn tốc độ ghi băng VHS, đó chính là EB và SB. Và đây chính là nút dùng để chọn ngõ vào khi mà chúng ta dùng máy này để ghi băng VHS. Chúng ta có thể lựa chọn giữa AV in phía sau, tức là line in số 1 nè, rồi và line in số 2 phía trước mặt máy, và mode edit tức là sang trực tiếp từ VHSC sang VHS. Cũng giống như các đầu video đắt tiền thì máy này có công tắc dùng để chọn âm thanh ngõ ra. Chúng ta có thể nghe là âm thanh kênh trái, kênh phải, âm thanh normal và âm thanh hi-fi stereo. Băng VHS Store chúng ta có thể cho vào máy theo cách thông thường. Còn đối với băng VHSC thì chúng ta phải nhấn nút reset. Lúc này thì cửa băng này sẽ mở ra và chúng ta có thể là cho băng vào. Máy này sử dụng dàn cơ VHSC giống như là ở những máy quay phim vậy.
Đây chỉ là bên trong của máy, máy còn rất mới. Phần băng VS sử dụng dàn cơ loại G. Loại dàn cơ này chạy rất tốt. Đây chỉ là phần trống từ. Trên trống từ này sẽ có tổng cộng là 7 mép từ, bao gồm là một cặp mép SB, một cặp mép LP, một cặp mép Hi-Fi và một mép từ dùng để xóa hình cho chức năng dựng phim. Ở đây còn có con lăn lau từ tự động. Đây chính là phần dàn cơ của VSC. Thì để tiết kiệm không gian thì máy này sử dụng bộ cơ của máy quay phim, tức là bộ cơ có kích thước nhỏ, trống từ cũng có kích thước nhỏ. Trong tất cả các loại dàn cơ ở những đầu video thì dàn cơ VSC nhỏ như vậy được thiết kế rất tinh vi và hư hỏng rất khó sửa chữa. Đây chính là phần bộ nguồn của máy, máy này sử dụng nguồn xung. Và đây chính là phần mạch điện dùng để xử lý tín hiệu. Phía trên có một tấm mạch, rồi bên hông cũng có, ở phía dưới cũng có. Phần mạch điện của máy này nhìn có vẻ đơn giản nhưng mà cũng khá là phức tạp. Tại vì máy này sẽ có hai phần mạch, một phần mạch phát lại dành cho VSC và một phần mạch phát lại và ghi dành cho VHS. Còn những phần mạch như tuner, timer và RF thì ở máy này được đơn giản bớt. Đầu này có thể vận hành ghi và phát băng giống như là một đầu video VHS thông thường. Còn bây giờ tôi sẽ demo với các bạn về cách dựng phim của máy này. Ở đây tôi có một cuốn băng VHS nhỏ, trong đây có chứa tư liệu. Chúng ta sẽ cắt phim từ cuốn băng này. Bấm nút Eject để hộp băng mở ra. Sau đó chúng ta cho băng vào. Đối với dàn cơ loại nhỏ của máy quay phim thì dàn cơ này chạy lót pin rất lâu. Sau đó tôi sẽ cho một cuốn băng VHS trống vào. Cuốn băng VHS này sẽ được ghi những đoạn từ băng nhỏ sang. Chọn chế độ input của VHS là copy từ VHSC sang. Bây giờ tôi bấm nút play ở VHSC. Chúng ta có thể là chọn chế độ search để tìm kiếm khoảng mà chúng ta cần cắt. Chẳng hạn như khoảng này đi, chúng ta sẽ bấm nút tạm dừng. Máy này có thể hỗ trợ lên đến 4 điểm cắt dán. Chúng ta sẽ bấm nút program nè. Sau chọn điểm số 1. Sau đó chúng ta chọn cái nút này, đó chính là cái điểm cắt, điểm bắt đầu cắt. Sau đó chúng ta sẽ tiếp tục tua băng chọn đến cái điểm kết thúc, tức là cái điểm mà chúng ta sẽ bắt đầu mà cắt phim. Đây, đã tìm được cái điểm cuối thì chúng ta sẽ bấm nút tạm dừng. Sau đó sẽ đánh dấu đến đoạn kết thúc cắt. Vậy là xong đoạn cắt số 1. Bây giờ chúng ta sẽ chuyển sang đoạn cắt số 2. Và chúng ta cũng tìm kiếm hình ảnh từ băng VHSC. Chúng ta sẽ tìm đến khoảng mà chúng ta bắt đầu cắt mong muốn. Bấm nút tạm dừng. Sau đó đánh dấu vị trí bắt đầu cắt lần 2. Rồi tiếp tục tìm kiếm hình ảnh. Đến điểm kết thúc cắt thì dừng lại. Sau đó đánh dấu vị trí kết thúc cắt. Rồi chúng ta sẽ chuyển sang đoạn cắt số 3. Chúng ta cứ lặp lại quy trình như vậy. Máy này hỗ trợ lên đến 4 đoạn cắt.
Sau khi đã đánh dấu được 4 đoạn vị trí cắt dán phim, chúng ta sẽ tiến hành bấm nút Edit. Lúc này thì băng VSC sẽ tua lại về vị trí ban đầu. Sau khi tua rồi nó sẽ play, nó sẽ phát băng VSC, và cùng lúc đó thì bên VHS này sẽ tự động ghi băng. Nếu mà ai đã từng cắt dán phim bằng những đầu chuyên dụng thì có thể là rất là rành về cái quy trình này. Trong quá trình edit phim sẽ có những thời điểm cả hai băng đều chạy ngược về phía trước điểm bắt đầu cắt một vài giây, thì cái khoảng này được gọi là reroll time. Khoảng thời gian này dùng để đồng bộ tín hiệu và đồng bộ tốc độ giữa hai động cơ với nhau. Nếu không có khoảng chạy reroll time này thì việc cắt dán phim sẽ không hoàn hảo. Tại những cái vị trí cắt dán thì video nó sẽ bị rung lắc và bị nhảy hình. Những đầu chuyên dụng thì khoảng reroll time mà chúng ta có thể chỉnh được là khoảng 3 giây, 5 giây hoặc 7 giây.さあ、いよいよ尾瀬へ向かいます。目指すは彼方にそびえ立つ標高2346メートルの火打ヶ岳。まずは尾瀬の入り口、沼山峠。さあ、これからは歩きだ。さあ、行こう。よし、じゃあ頑張ろう。行こう。出発。出発。Sau khi dán phim xong thì máy sẽ tự động stop. Bây giờ tôi sẽ kiểm tra lại tín hiệu vừa ghi. Tôi bấm nút Zero Stop ở phần VHS. Máy sẽ tự động tua về vị trí Zero. Đoạn cắt dán của chúng ta có chiều dài là 58 giây. Sau đó bấm nút Play để kiểm tra lại tín hiệu. Đây chính là tín hiệu mà chúng ta vừa dán từ băng VHS sang. Ở đây nó sẽ gồm có 4 phân cảnh nhỏ ghép lại. Tại những vị trí cắt dán thì chúng ta thấy là video cũng rất tốt, hình ảnh không bị rung giật. Vậy là hôm nay tôi đã giới thiệu với các bạn về máy Panasonic NV-CX1. Đây là một đầu video có hai hộp băng, một bên là VHS và một bên là VHS. Đầu này khi thiết kế ra là dùng để edit những phim. Tức là chúng ta sẽ cắt phim từ băng VHS nhỏ và dán sang băng VHS lớn. Công việc này nếu như mà làm chuyên nghiệp thì phải cần đến hai cái đầu video và một bàn dựng phim. Tuy nhiên cái đầu này có thể là giải quyết được công việc đó một cách dễ dàng. Máy này có ít tính năng, nó có thể phục vụ cho những công việc dựng phim đơn giản. Chủ yếu là chuyển dữ liệu từ băng quay phim VHS nhỏ sang băng to. Lần sau tôi sẽ giới thiệu với các bạn thêm nhiều đầu video hấp dẫn hơn mà các bạn đón xem. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những clip tiếp theo.